Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 155, sau khi đi vào gian mật thất, Hoắc Vũ Hạo thi triển thần thuật rốt cuộc cũng nhìn thấy cảnh tượng Lệ Nhã bị gã tà hồn sư làm hại. Thấy hình ảnh con mình bị như vậy, Hải công chúa gấp gáp hỏi: "Như thế nào rồi? Rốt cuộc có cứu được con bé hay không?" Theo ta vừa xem, linh hồn của nàng đã bị tên tà hồn sư cưỡng ép rút đi một bộ phận, bây giờ cũng không có cách để khôi phục. Thật sự không có biện pháp nào sao? Có một cơ hội, có lẽ có thể làm cho Lệ Nhã sống một đoạn thời gian, nhưng ta cũng không chắc có thể thành công. Chỉ cần Lệ Nhã có thể còn sống sót, bất luận biến thành bộ dáng gì nữa cũng được. Ta sẽ tiến hành phương pháp hồn linh dung hợp, nếu thành công, Lệ Nhã sẽ thành hồn linh, nếu như đã thất bại, như vậy hồn phi phách tán. Nghe đến 4 chữ hồn phi phách tán, sắc mặt mẹ con Hải công chúa biến đổi hoàn toàn. Tuy nhiên, nếu không thử, Lệ Nhã vẫn hồn phi phách tán. Ngay cả Vũ Đồng, nàng cũng không đồng ý mà nhìn Vũ Hạo nói: "Huynh làm như vậy thật sự quá nguy hiểm." Tuy nhiên phía xa kia, nhìn Lệ Nhã đau đớn đến tột cùng như vậy, rốt cuộc Hải công chúa đã đồng ý với Hoắc Vũ Hạo. Đến đây, Hoắc Vũ Hạo liền tiến lại sát giường Hàn Ngọc, thần quang lạnh lùng lóe lên trên mắt Hoắc Vũ Hạo, tiếng ngâm sướng chú ngữ vang lên. Tiếp theo, Hoắc Vũ Hạo bắt đầu quá trình ký khế ước vô cùng gian nan. Trải qua quá trình vô cùng gian nan và đau khổ, khi Lệ Nhã liên tục thét lên những tiếng kêu đau đớn đến tận cùng. Thế nhưng lần này, Hoắc Vũ Hạo cũng phải chịu đau đớn chẳng kém. Chứng kiến cảnh tượng ấy, ngay cả Thiên Mộng Băng Tầm cũng phải hét lên đau đớn nói: "Vũ Hạo, mau dừng lại đi, tinh thần chi hải của ngươi sắp sụp đổ rồi." Mà kệ tất cả, Vũ Hạo vẫn kiên quyết hoàn thành quá trình này. Thế nhưng càng ngày, linh hồn Lệ Nhã lại càng bài xích Vũ Hạo, linh hồn cô ấy giãy giụa và bài xích kịch liệt. Thậm chí cô ấy còn không thèm giao tiếp với Vũ Hạo. Sự phản phệ tinh thần mạnh mẽ ngay lập tức khiến tinh thần chi hải của Vũ Hạo xuất hiện những vết nứt rạn nhỏ. Huyết sắc cũng theo đó rỉ ra từ mũi và miệng của Vũ Hạo. Vũ Hạo dĩ nhiên có thể đơn phương chấm dứt khế ước, nhưng một khi từ bỏ, Lệ Nhã cũng sẽ hoàn toàn tan biến, hồn bay phách tán. Bởi vậy mà Vũ Hạo đã hạ quyết tâm muốn giúp đỡ vị công chúa nhân ngư này. Điều quan trọng nhất là hắn muốn đạt được sự thấu hiểu đối với nhân loại từ tộc hải hồn thú. Chính vì lý do đó, Vũ Hạo vẫn đang kiên trì và cắn răng chịu đựng. Cùng lúc này, ở doanh trại nhóm thất quái không thấy Vũ Hạo và Vũ Đồng trở về thì vô cùng lo lắng cho cả hai người. Trong lúc đó, một người sợ hãi hỏi: "Đã mấy ngày trôi qua rồi, vẫn chưa có tin tức gì của Vũ Hạo và Vũ Đồng." Lời này vừa nói ra, cả đội cũng trở nên lo lắng hơn bao giờ hết. Chẳng những vậy, cả đội còn nhận được tin Thiên Hồn Đế Quốc còn chuẩn bị tấn công. Chính vì những lý do đó, tất cả cũng trở nên lo lắng hơn bao giờ hết. Chuyển cảnh đến một nơi khác, bây giờ Quất Tử đã chính thức ra trận, đứng giữa đại quân, kiếm trên tay cô ta vung lên. Sau đó, thanh âm vang lên quát: "Truyền lệnh toàn quân, lấy mạng kẻ địch không chừa một ai." Lệnh vừa đưa ra, đại quân Thiên Hồn liền lao lên, tạo ra một cuộc chiến khốc liệt giữa đại quân của Thiên Hồn Đế Quốc và sự liên thủ giữa ba đại đế quốc. Cùng lúc đó, sau khi đọc được một tin tình báo, Từ Thiên Nhiên lại tức giận vì chiến thuật nhảy cóc của Vũ Hạo. Biết hai tòa thành thị lần lượt bị tập kích, Từ Thiên Nhiên thậm chí còn hoài nghi rằng hồn đạo sư nhà mình làm phản. Hắn tiện tay xé nát bức thư quát: "Vô dụng như vậy, chậm giữ lại các ngươi còn có tác dụng gì?" Lời hắn vừa dứt, đám người ở phía dưới vô cùng hoảng sợ. Cùng lúc đó, Vũ Hạo vẫn đang cố gắng ký khế ước với Lệ Nhã. Tuy nhiên lúc này, Hoắc Vũ Hạo đã gần như rơi vào trạng thái suy yếu nhất. Rất may vào thời khắc mấu chốt, Hải công chúa rốt cuộc đã hành động. Bà cùng toàn thể người trong tộc thực hiện nghi thức ngư diêu chúc phúc, năng lượng an lành liền giáng xuống đỉnh đầu con gái, xoa dịu vết thương lòng của một Lệ Nhã đang cuồng bạo bất an. Cũng bởi vậy, Lệ Nhã đã bớt đi oán khí, ngay cả ánh mắt của cô cũng trở nên dịu dàng hơn rất nhiều. Đến đây cũng là lúc Hoắc Vũ Hạo ra tay làm những bước cuối cùng để ký khế ước với Lệ Nhã và biến cô nàng trở thành hồn linh. Và rốt cuộc sau quá trình gian nan vất vả, để rồi đến cuối cùng, Lệ Nhã cũng thuận lợi dung hợp cùng Hoắc Vũ Hạo, mang đến cho hắn hai hồn kỹ 10 vạn năm và một khối hồn cốt cánh tay phải cực kỳ vô giá. Đây cũng là lúc quá trình toàn bộ kết thúc, chứng kiến Lệ Nhã vẫn còn sống với tư cách là hồn linh, Hải công chúa cùng toàn bộ tộc nhân vui sướng. Ngay lập tức, họ lao tới nói lời cảm ơn với Hoắc Vũ Hạo. Còn Vũ Đồng, chứng kiến người mình yêu thành công, nàng cũng hạnh phúc vô cùng. Cứ như vậy, đoàn người tiếp tục trao đổi. Hoắc Vũ Hạo cũng nói với Hải công chúa mình đã xong việc và phải trở về đất liền. Cuối cùng, sau khi cáo biệt Hải công chúa, hai người lập tức rời đi, chuẩn bị triển khai toàn diện kế hoạch phản công nhắm vào Nhật Nguyệt Đế Quốc. Và liệu rằng những diễn biến tiếp theo của tập 157 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm nhiều thông tin chi tiết hơn các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!